Xin chào mọi người. Hôm nay Hồng Hoa Kỳ sẽ trở lại với chuyên đề vẽ lông mày cơ bản và lông mày nâng cao. Thì hôm trước thì Hồng có hướng dẫn mọi người cái lông mày gọi là lông mày cong nhẹ nhàng. Đây là một cái form dáng lông mày cong nhẹ nhàng. Và hôm trước nữa thì là một gọi là lông mày ngang cong. Đấy. Sau khi chúng ta sẽ trải qua công đoạn mà lông mày cơ bản thì chúng ta sẽ bước sang giai đoạn tiếp theo, đó là lông mày nâng cao. Đây, cả nhà nhìn xem, cái lông mày nâng cao thì có rất nhiều dáng. Lông mày cơ bản cũng vậy, cũng có rất nhiều dáng. Tuy nhiên để mà chuyển sang level cao hơn, tức là trình độ cao hơn, kỹ thuật nó khó hơn, chúng ta sang giai đoạn bút bi. Thì khi mà làm bút bi thì nó đòi hỏi độ chính xác, nó rất là đòi hỏi một cái sự chuẩn xác luôn ý. Bởi vì chúng ta vẽ chúng ta không thể chỉnh sửa lại được nó, vì chúng ta gần như đặt bút đến đâu là chúng ta gần như dạng là phải chuẩn xác đến đó. Và Hồng hiện nay thì mới được có 2 cái dáng của cái lông mày vẽ bút chì thôi, đúng không ạ? Thì hôm nay Hồng sẽ tiếp tục giới thiệu với mọi người cái lông mày dáng cong nhiều đấy ạ. Hôm trước là cong nhẹ nhàng, cong nhưng mà nó cong nhẹ nhàng thôi. Đây mọi người nhìn xem này, nó là dáng cong nhưng cong nhẹ nhàng, và đây là ngang cong. Và hôm nay nữa thì chúng tôi sẽ tiếp tục cho các bạn xem một cái lông mày gọi là cong nhiều. Lông mày cong nhiều thì nó sẽ là cong như dạng thế này. Đấy. Và các bạn nhìn xem này, ví dụ như là đây lông mày nó có rất nhiều dáng, tuy nhiên là chúng ta sẽ vẽ lần lượt theo những cái dáng form từ ngang cong, rồi là cong nhiều, cong ít. Đấy. Và nó còn có cả dáng ngang hẳn luôn cơ. Đấy, tuy nhiên thì Hồng sẽ hướng dẫn cho mọi người bước tiếp theo làm dáng lông mày cơ bản, dáng cong nhiều nhé. Cong nhiều thì ở đây là dành cho những người khuôn mặt tròn là một này, hoặc là những người phương Tây thì họ vô cùng thích những lông mày cong nhiều. Thế thì vẫn là cái tỷ lệ của chúng nó, thì tỷ lệ của cái lông mày ấy, thì thông thường vẫn là 3,5 mm, tức là đỉnh đấy ạ. Đỉnh là 3,5 mm. Đó. Từ đầu đến đỉnh là 3,5 mm, và từ đỉnh đến đuôi là 1,5 mm. Tức là ở đây là đầu đến đỉnh là 2 phần, từ đỉnh đến đuôi là 1,5 phần. 1,5 phần. Ok. Chúng ta hạ từ đầu cho xuống đỉnh. Nếu với lông mày cong chúng ta sẽ hạ là 1 mini. 1 mini. Ok. 1 mini đi lên đỉnh đây, đúng không ạ? Và với cái đuôi cũng vậy, đuôi chúng ta sẽ hạ là 1 mini. Ok. Sau khi chúng ta đánh dấu 3 mốc điểm đầu, đỉnh, đuôi. Đây là đầu, đây là đỉnh, đây là đuôi. Đó. Chúng ta từ đầu đến đỉnh chúng ta là 3,5 mm, 3,5 phân. Đấy. Và từ đỉnh đến đuôi chúng ta là 1,5 phân. Chúng ta chia làm 3 nhé. Đây là 2 phần và đây là 1,5 phân. Đó. Sau khi chúng ta có được cái mốc đánh dấu đó, chúng ta sẽ đi này, đi nhẹ này. Các bạn nhìn thấy chưa ạ? Đi nhẹ này. Để chúng ta có được một cái khuôn dáng. Đấy, từ đỉnh chúng ta đi cong này, cong xuống này, cong xuống này, cong xuống này. Đó, cong xuống này. Chúng ta phác thảo một cái form dáng trước. Đấy. Các bạn nhìn thấy chưa? Đó, chúng ta đã được một cái form dáng rồi. Vậy chúng ta hạ bụng nhé. Chúng ta hạ bụng là 0,5 cm. 0,5 cm, đúng không ạ? Đó. Và từ đây chúng ta sẽ nối xuống đỉnh, xuống đầu. Nối thẳng xuống đầu. Đó. Đó. Và từ đây chúng ta nối thẳng xuống đuôi.
Đó, chúng ta đã có một cái form khung của một đôi lông mày cong. Bây giờ thì chúng ta sẽ tản bột bên trong. Và để tản bột đẹp thì chúng ta phải đòi hỏi cái sự mướt độ mà đi trên da này. Đó, chúng ta thấy không? Chúng ta sẽ phải đi dài tay này. Đấy, đi dài tay này. Làm sao để cho lông mày thật mướt. Đấy. Thật mướt các bạn nhé. Các bạn cứ kiên trì vẽ và từ từ chúng ta sẽ đẹp. Và chúng ta cứ kiên trì vẽ đó. Sau khi mà vẽ được lông mày bút chì đẹp rồi, chúng ta chuyển sang lông mày bút bi. Nhiều bạn học là mình thấy là nhảy cóc là thường là vẽ bút bi luôn, hoặc là vẽ xong rồi là chỉ nhanh dùng khuôn lông mày để áp vào lông mày thật để làm. Nhưng thực tế trong quá trình mà những người mà cắt công đoạn mà không học qua giai đoạn mà vẽ như thế này thì khó có thể đi được mướt màu được ạ. Khi mà mình học vẽ như này thì mình sẽ đi bao giờ lông mày mình cũng sẽ đi có độ mướt màu rất là tốt. Đấy, các bạn nhìn xem. Cái khi chúng ta tản màu bằng bút chì này thì chúng ta sẽ dễ hơn, nhưng khi chuyển sang bút bi thì đòi hỏi cực kỳ khó. Và nếu như chúng ta đi không kỹ, tức là cái tay đi không đều đấy ạ, chúng ta rất hay bị bệt đường. Mà khi vẽ bút bi mà chúng ta bị bệt ấy ạ, thì khi phun sử dụng máy để phun vào thực tế nó cũng sẽ bị bệt như vậy. Đó. Chúng ta cứ kiên trì nhé, bởi vì là thực ra là khi mà chúng ta vẽ bút này chúng ta phải tỉ mẩn vẽ để làm sao mà cho nó đều màu, mướt màu. Cái quan trọng nhất là mướt màu và đều màu được. Nếu như những ai mà đã làm phun xăm mà bỏ qua công đoạn mà vẽ này, mà để mà thực tế có những bạn là vẽ trên khách hàng trên mặt ấy đã đẹp luôn rồi, nhưng mà thực tế khi đi tay nó đều không được có độ mà sắc sảo, độ mượt trên sợi lông mày, trên cái nền lông mày của người thật đâu ạ. Cho nên Hồng khuyên tất cả chúng ta hãy cố gắng kiên trì tập vẽ đi ạ. Và nhất là vẽ bằng bút bi. Đó. Nếu như chúng ta mà nhảy cóc ấy thì khi chúng ta làm trên khách hàng thật ấy, thì thường là hay bị bệt màu, nó không được mướt màu đâu ạ. Đó. Sau khi mà chúng ta vẽ bút chì đẹp rồi thì chúng ta sẽ chuyển sang bút bi. Và buổi sau thì Hồng sẽ hướng dẫn cho mọi người cái phương pháp vẽ bằng bút bi để nó mướt màu, không bị bệt. Chúng ta hãy dài tay nhé. Dài tay ra, đừng vẽ ngắn tay thì nó sẽ bị vệt, nó sẽ xấu ạ. Với lông mày thì chúng ta biết rằng là bao giờ cũng có nét thanh, nét đậm, đúng không ạ? Vâng, thế nào gọi là nét thanh, nét đậm? Nét thanh là phần đuôi, nó rất là thanh thoát, nhỏ nhắn, nhưng nó lại có cái sự đậm, tức là mình sẽ phải tô đậm lên một chút phần đuôi này để gọi là nét đậm, nét thanh nhưng lại đậm. Đó. Bây giờ chúng ta tản ra đầu. Phần đầu ấy, lông mày đẹp nhất là để cái phần đầu của chúng ta nó mềm mại, nó tự nhiên thì chúng ta không lên làm phần đầu đậm nhé. Chúng ta tản hoặc chúng ta có thể khắc sợi. Tới đây thì Hồng sẽ hướng dẫn cho mọi người cái phương pháp để vẽ sợi cũng như là khắc sợi. Tuy nhiên chúng ta sẽ từng bước một ạ. Từng bước chúng ta sẽ làm. Hôm nay Hồng sẽ hướng dẫn mọi người vẽ lông mày trước. Sau đó đến tiếp theo là lông mày vẽ sợi, rồi lông mày khắc sợi trên da giả.
Bây giờ Hồng sẽ xóa cái phần mình đánh dấu đi, nhìn trông nó sẽ không được đẹp lắm. Ok, cái phần đánh dấu lúc nãy mình đánh dấu đỉnh này, okay. Đuôi này, đó. Các bạn sẽ thấy được là một đôi lông mày đẹp là đòi hỏi cái sự tỉ mẩn của mỗi một người làm. Đó. Lông mày vẽ thì chúng ta cứ nhẹ nhàng từ từ thôi, và chúng ta tản màu nhẹ nhàng, kiên trì, đều đều mướt tay. Buổi sau thì Hồng sẽ hướng dẫn cho mọi người phương pháp tản bột bằng bút bi. Khi mà tản bột bi thì phải nói là nó rất là khó, nó không có đơn giản như là bút chì như này đâu ạ. Đó. Chúng ta tản làm sao chúng ta không nhìn thấy độ sáng trên lông mày, và chúng ta nhìn thấy cái độ mướt trên lông mày là ok rồi. Đó, chúng ta đã xong hoàn chỉnh một đôi lông mày. Các bạn nhìn xem, có những người thì đầu tiên thì Hồng khuyên mọi người không nên làm lông mày to nhé mọi người nhé, bởi vì chúng ta làm to chúng ta chỉnh sửa rất khó. Hoặc là không nên làm dài, ví dụ như là khách yêu cầu mà tôi muốn làm dài hơn, tôi muốn thích dài hơn, ok, chúng ta có thể thêm dài hơn tức là độ dài ra một chút. Với lông mày như này chúng ta có thể làm dài ra một chút vẫn cứ được nhé, vì có những người thích ngắn lông mày, có người thích dài. Đó, các bạn thấy đâu? Đuôi lông mày làm nó sắc nét, nó phải sắc nét, và điểm nhấn của đuôi lông mày là chúng ta sẽ làm nhấn phần đuôi là sắc nét. Ok, các bạn nhìn xem lông mày dáng cong nhiều đấy các bạn. Đây, lông mày không chưa là ngang cong vừa phải này. Các bạn nhìn đây là lông mày ngang cong này. Đó. Ngang cong này. Cái cong vừa này. Các bạn nhìn xem, có 3 lông mày dáng. Tại đây lông mày này lông mày cong nhiều này, lông mày này cong ít này, lông mày này ngang cong này. Đó. Ok, chào mọi người. Buổi sau mình sẽ hướng dẫn mọi người cái lông mày vẽ bằng bút bi. Tức là khi mà chúng ta sẽ chuyển sang giai đoạn mà lông mày nâng cao hơn, và từng bước chúng ta sẽ chuyển sang lông mày vẽ sợi, lông mày khắc sợi, tạo sợi. Xin chào mọi người.